Series video cân bằng nền. Tập 1. Noumocha CB777. Trong video này, ta dễ dàng nhận thấy mái tóc bạn mẫu, chân đen mọc ra 2 cm, thân và ngọn bị loang và nổ vàng sáng do bạn đã tự nhuộm tại nhà. Để xử lý mái tóc này mà ai cũng có thể làm được, chỉ duy nhất một mã màu CB777 Noumocha với phiên bản đột phá Lim Hacker kết hợp với oxy 9 tỷ lệ 1:1. Để tối ưu thời gian và hiệu quả đều màu, chúng ta áp dụng trải một lần từ chân ra ngọn và tuần tự cho hết cả đầu. Lưu ý những điểm tiếp giáp chúng ta trải đậm thuốc hơn và sau đó kiểm tra kỹ lại một lượt. Lưu thuốc 45 đến 50 phút để đạt hiệu quả màu tốt nhất. Kiểm tra, đạt màu và đi xả. Mời mọi người cùng theo dõi kết quả.